Phải làm cho nó khỏe người, không làm xin để các bác ấy còn Yên Mỹ ngày trước là mà đến mấy hôm nữa thì mới dọn được 700 phòng, 800 phòng, 1 triệu linh tinh đó. 1 triệu mà nhiều. Chào chị Trấn Sợi. Mặt đây thì để anh quay cái này. Anh quay đi em không truyền hình đâu. Đợi lúc cơm à? Chết là sống là được. Cụ già về chăm sóc làm gì ăn tiết liệu. Chào bạn. Ở đây có độ hơn chục cụ. Nó là xóm rất nghèo, cháu còn lạ gì nữa. Nó là cao tuổi cạn bã của xã hội, chứ còn 2 chân 2 tay 2 mắt thì cũng phải làm cho nó khỏe người cháu ạ. Phải làm cho nó khỏe người, không làm bây giờ nó ệt ra, làm nó yếu người lại vừa được tiền. Khỏe đấy. Ở nhà là không mệt lắm. Hà Nội đấy, bây giờ Hà Nội rồi. Đấy, các em cứ đi quay, thành ra các cháu nó ở nhà nó xem, nó cứ bảo là bà trên tivi. Đất chật người đông, thôi thì cứ ra đây kiếm ăn thôi.
cái kiểu ảnh ấy. Hay lắm chứ mà. Lên thì với cô lên nhiều lắm đấy. Thế, xin các bác ấy là về quê bản quán thì xin thì các bác ấy còn mà lại sao lại xin giấy được, cảm thấy nhà nước bây giờ mà không để lại ai ở lại phía sau, mà tại sao mà tôi xin 5 lần 7 lượt mà cũng không được. Đấy, lý do nó là thế. Tôi đêm tôi nằm tôi nghĩ như thế, không để còn lại. Đấy ở nhà ở bên cạnh nhưng mà chưa dọn được, mà đến mấy hôm nữa thì mới dọn được. Đấy, hai ông bà ngu nhìn thấy gì đây đứng đấy tôi có nhìn thấy đâu. Tôi đã ở trong chiến trường 40 năm mà. coi là hai ông bà đi ra thì nóng người quá. Vâng. Khó khăn lắm. Nói rõ là tôi là thương binh, tôi có thẻ thương binh thôi. Và Đây chỉ có thẻ căn cước thôi. Yên Mỹ ngày trước là xã Lý Thường Kiệt, nhưng bây giờ nó là thì xã hơn 20 năm. Nhà đất bất nát.
bơm, máy giặt, tủ lạnh, máy phi, vô tuyến, vi tính, cũ hỏng khóa nào. Máy bơm, máy giặt, tủ lạnh, máy điều hòa, bình ắc quy, cũ hỏng khóa lưu. Điều hòa, bình ắc quy. Ôi má cho tôi juga tuh đi ra dẫn ngay cái chú đi ra chợ Long Biên mày đi ra Bạn ơi, hôm nay mình gặp có idol 1.250 người đăng ký à? 700 phòng, 800 phòng, 1 triệu linh tinh đó. Linh tinh mà. Kia phòng này. Đây phòng đấy. Đấy phòng đấy xong. Đây các phòng ấy. Phòng xem. Trải nghiệm. Hồi xưa nhà báo vào nó quay phòng làm nhóm tranh đây. Tháng 1 rồi. Một triệu rồi mà nhiều. Bây giờ là người ta giả nhiều phòng rồi, về quê không làm được. Nhà báo cũng quay, nhà báo cũng hương đấy phải gì đâu nhá. Nhà báo cũng hương đấy, phòng mình 1 triệu này. Đấy phòng đây. Đấy, cô Dăm nằm trên giường đâu, nóng lắm, phải nằm đất. Nằm đất đấy. Đấy, chiếu đấy nằm đất đấy.